chủ đề mà mình phải mất biết bao nhiêu thời gian từ lúc tạo thiên lập địa cho tới bây giờ. Từ cái thời mà ông Adam ăn trái cấm cho tới bây giờ nó cũng chưa hết được, chưa ngã ngủ được cái nào là tình, cái nào là yêu. Đó. Anh biết chăng anh, em khổ vì ai, em khóc vì ai. Quý vị nghe thế sao? Ngày vui đã tan, nhân tình thế thái chỉ còn lại đống tro tàn. Trời, nghe cái mình thấy nó buồn quá phải không? Em muốn kêu lên cho thấu trời cao xanh rằng tình yêu em sao giống đời đó phù dung. Đó, cũng tình yêu đó. Sớm nở tối tàn, xót thương vô vàng, chưa thấm dội lìa tan. Vậy mà già rồi cũng yêu. Có mấy người già chát vậy, 60 mấy tuổi rồi, đùng với nhau gây lộn, rồi ly hôn. Trời, có cháu nội cháu ngoại ly hôn. Tới chùa thầy đó là nhờ thầy can thiệp giùm. Mấy người con đó, nhờ thầy nói giùm với ba mẹ đừng có ra tòa ly hôn, chứ con xấu hổ lắm. Già hết rồi. Hỏi làm sao ly hôn, thầy gặp bà, thầy hỏi làm sao vậy? Bà nói ổng đi tập thể dục, rồi cái ổng có quen cái bà đó, thì giờ thôi dứt khoát cho rồi. Thầy nói dứt khoát là dứt làm sao? Nói là thôi để cho ổng tự do. Thầy nói tự do thì dễ thôi, thì con đừng nói tới ổng, đừng ngó ổng, đừng nhìn ổng. Ổng muốn làm gì đó làm. Bà nói đâu có được. Đó, quý vị thấy không? Tình yêu là ghê vậy đó. Cho nên hôm nay thầy xin được chia sẻ với lại quý vị trong một loạt những chủ đề nói về cạm bẫy của cuộc đời. Trong đó có tình yêu dưới góc nhìn của Phật giáo. Tại vì có nhiều người ta cho rằng tình yêu là một thứ gì đó làm cho cuộc đời này nó mới hơn, nó năng động hơn. Ví dụ như cái anh đó, anh đang nằm ly bì, chứ cái nhận được một tin nhắn của người ấy, bật ngồi dậy ngay, hết bệnh luôn. Một người mà lười biếng, mà nhờ tình yêu mà trở nên siêng năng. Đó. Một người coi như là thụ động, mà nhờ tình yêu có thể vượt hàng trăm cây số. Cho nên tình yêu nó có sức mạnh mãnh liệt. Nhưng tại sao đa phần ai cũng khóc vì yêu hết? Phải không quý vị? Ở đây ai đã từng khóc vì yêu rồi? Yêu mà chi khi nước mắt không còn, tâm hồn đã quá u hoài và buồn như đại dương. Phải không quý vị? Hôm nay thầy xin phép được trình bày với lại quý vị tiếp tục một chủ đề trong loạt chủ đề những cạm bẫy của cuộc đời, đó là tình yêu. Hồi nãy thầy đọc cho quý vị nghe cái lời của bài hát Ai khổ vì ai. Thực ra thầy thấy cái lời bài hát này rất là hay. Thuở xưa ngày đầu của nhau, hai đứa vang câu tình ca. Ghê ha. Ngày đầu của nhau, anh đưa đón em về nhà. Giờ mắc đưa người khác rồi. Đó, vậy mà cứ nhào vô yêu. Thì hôm nay tại sao thầy lại đưa vấn đề này ra trình bày với lại quý vị dưới cái nhìn của Phật học, đó là cạm bẫy của cuộc đời? Là tại vì không mấy ai bình tĩnh khi vướng vào trong vòng tình ái. Mình ở ngoài, mình nhìn vào trong cái căn nhà nhỏ, chúng ta sẽ thấy rõ vì mình khách quan. Nhưng mà thực chất chúng ta vướng vào trong cái vòng này, chúng ta cũng sẽ không có sáng suốt đâu quý vị. Có nhiều người cha mẹ đi tới chùa than thở với thầy là con cái họ nói không nghe, nhất là trong vấn đề chọn bạn đời. Khi con cái lớn lên thì thầy lắng nghe, thầy thấy tất cả cha mẹ đều quan tâm tới hôn nhân của con cái. Bắt đầu khi con cái biết chọn bạn, nhưng mà hình như cha mẹ không có chịu hiểu con cái.
Cứ thắc mắc là tại sao cái người đó nó không đàng hoàng, không môn đăng hộ đối, không xứng tầm, mà con của mình lại yêu nó. Thì nó tại vì cái người đó nó có cái đặc tính gì đó mà cái người này họ thích, họ yêu. Còn cái người kia họ tốt hơn, họ đẹp hơn, nhưng mà không có cái để người này yêu. Chuyện nó đơn giản thôi. Hoa hồng đẹp là những người thích hoa hồng thì thấy nó đẹp, chứ còn thầy thích bông vạn thọ thấy bông vạn thọ đẹp hơn à. Chuyện đó đơn giản rồi phải không? Đó, quý vị chưa có biết đâu, mình mới thấy được cái bà mẹ chồng nha, không phải đơn giản. Cái cô đó, cổ thắc mắc nhiều cái ngộ lắm. Và cổ nói con không hiểu tại sao thằng con của con học giỏi, thành đạt, mà nó thương một cái con nhỏ đi làm ô xin. Tức là nó đi tới nhà bạn nó chơi, gặp cái cô ô xin này ở trong nhà bạn nó thương. Trong khi cái người mà đeo đuổi nó thương nó cũng con nhà danh giá, có quyền chức, có học thức, cao ráo đẹp, có địa vị, nó không thương. Thì nó tại vì cái cô này cổ có tất cả những ưu điểm, nhưng ưu điểm đó là con đặt cái tiêu chuẩn đó, cho rằng đó là ưu điểm. Còn con của con nó nhìn thấy cái cô ô xin kia có một ưu điểm mà cô này không có. Đơn giản vậy thôi. Và cái ưu điểm đó thì nó đáp ứng được cái nhu cầu cũng như là cái mong mỏi, cho nên nó có thể cảm thấy bình yên khi nó ngồi bên cạnh cô ô xin. Và điều đó chỉ có nó hiểu được thôi. Đừng có thắc mắc nhiều rồi sẽ thêm nhiều vấn đề rắc rối nữa. Dần dần rồi nó sẽ hiểu ra được sự thật thôi. Thì cái bà mẹ này bà đâu có chịu. Bà nói con hỏi thầy này, nhà con cũng đâu đến nỗi tệ, tự nhiên đi cưới dâu người ta hỏi cưới ai, nó cưới con ô xin. Thầy nói ủa con ô xin không phải người hả? Không lẽ nó là con khỉ? Trời, nói tới vụ con khỉ thầy mới thấy bây giờ là ở bên Nhật Bản mấy cô gái đang xúm nhau đi tới cái gì đó, cái công viên gì để coi một cái chàng đười ươi được đăng tấm hình là chàng đười ươi đẹp trai. Đúng là nó loạn trào thiệt. Nó có đẹp trai nó cũng là con đười ươi. Không hiểu sao cái bà mẹ này bà nói như thế. Thầy mới nói chứ cái cô đó ôi xin nó phải con người à, không khổ đau, không hạnh phúc à. Người ta vẫn cảm nhận về khổ đau, vẫn cảm nhận về hạnh phúc trong cái cuộc sống này, thì mình nên tôn trọng người ta. Biết đâu đó là người con dâu hiếu thảo rồi làm sao. Cứ để cho con của con nó tự nhiên nó chọn bạn đi. Mình đứng ở một góc nào đó mình góp ý, bà mẹ này nhất định không được. Hễ mà nó chọn cái cô đó làm vợ thì coi như nó không có con, không có bà mẹ này. Cực đoan không? Quá là cực đoan, quý vị thấy không? Có thể bà mẹ này sẽ nhìn ra một cái góc nào đó qua cái kinh nghiệm của cá nhân, với một bề dày lịch sử, tuổi đời lớn hơn, tình trường dài hơn. Nhưng mà cái cảm xúc chỉ có người trong cuộc, hai trái tim đã biết với nhau mà thôi. Và bà mẹ bà cho rằng cái cô ô xin này đang chài mồi con trai bà, và con bà sẽ sụp vào cạm bẫy của tình yêu. Đó, vô đề rồi đó. Thầy mới nói con ơi, tại thầy biết tâm lý bà mẹ bà khó chịu, bà nóng ruột, và cái ý của bà là muốn nhờ thầy nói với con trai bà một tiếng để dừng lại cuộc tình này. Thầy mới khuyên, thầy nói con ơi, con suy nghĩ con của con nó có thể rơi vào cạm bẫy tình yêu của cô Oisin này. Nhưng mà nếu như thầy là cha mẹ của cô Oisin này, thầy cũng có thể hiểu và suy nghĩ giống như con, rằng đứa con gái Oisin của tôi coi chừng bị sập bẫy tình của con trai bà, với vẻ hào nhoáng bên ngoài. Phải không quý vị? Mình làm cha mẹ, mình có những cái suy nghĩ bất an khi con của mình làm quen với bạn bè mà chúng ta không hài lòng về cái mối quan hệ đó. Mình khách quan mình nhìn như thế thôi, thì mình sẽ không có đi xa hơn nữa, tránh làm tổn thương người khác. Kính thưa quý vị, có thể nói về cạm bẫy tình, tức là đối tượng thường là nữ giới.
chứ không ai mà nói đàn ông mà rơi vào bẫy tình, phải không quý vị? Tại vì sau một cuộc tình tan vỡ thì đàn ông thường người ta có thể làm lại cuộc đời của mình, và người ta cũng có thể dễ quên hơn là phụ nữ. Tại vì trái tim phụ nữ thì mong manh, một lần tan vỡ rồi thì cả đời không thể quên được cái vết thương lòng đó. Cho nên ở đây thầy xin phép thầy nói về cái đối tượng là nữ giới. Thì tại sao mà phụ nữ hay rơi vào các bẫy tình? Đây có thể nói là điểm yếu khó khắc phục được của phe kẹp tóc, đó là thích ngọt. Phải không? Ông chồng ông quậy tưng trời tưng đất về năn nỉ vài câu nói ngọt chút xíu cái xuôi lòng. Đây là điểm yếu của phụ nữ, yêu bằng tay. Cho nên khi gặp một người nào đó, một đối tượng nào đó nói chuyện quá ngọt, quá khéo, thì người phụ nữ dễ dàng là sẽ xuôi lòng, bị người đó hút hồn. Chuyện ngoài đời thì thầy không có rành, và thầy nghĩ rằng là các vị Phật tử thì đã từng sống trong cái cuộc sống này, từng đi kiếm tiền, và từng có ai đó nói lời yêu thương, biểu thị sự quan tâm tới mình, thì ít nhiều quý vị cảm nhận được những vấn đề này. Nhưng ở đây thầy xin phép được nói hơi sâu một vấn đề, đó là những cuộc tình ảo. Trước đây đó, khi chưa có những cái trang mạng xã hội thì chúng ta cũng cảm nhận được cái vấn đề bẫy tình rồi. Nhưng mà dường như bây giờ mỗi ngày lật tờ báo ra, chúng ta đều có thể bắt gặp những thông tin của những cô gái mới lớn bị lừa, bị gạt, lừa tình qua các trang mạng. Tức là người tình cũng là ảo, trang mạng cũng là ảo, Zalo, Zale vậy đó. Thầy không có biết, thầy không có xài, mới thầy không có đọc, thầy thấy cái gì mà cứ vô Zalo hoài. Hình như tất cả các bẫy tình đều dính liền tới Zalo. Thầy nói đó. Cho nên thầy nói với mấy người Phật tử mà có mấy đứa con gái nhỏ nhỏ mà dẫn tới chùa thầy nói mấy đứa con có xài Zalo không? Nó nói dạ có. Thầy nói cẩn thận nha con, hãy mà dính vô Zalo thì coi chừng giác ba lô. Thầy nói chung chung vậy thôi mà nó thông minh ghê quý vị, nó hiểu hết. Nó mới 14, 13 tuổi nó hiểu hết. Trời ơi, thầy mới là cái người cổ lỗ sĩ, không biết gì Zalo chứ. Mà có mấy bà già cũng biết nha quý vị. Ghê vậy đó. Vô tình gặp nhau trên mạng, qua một vài dòng tâm sự, chàng trai cô gái trẻ đã nhận thấy đối phương kia chính là một nửa của mình bấy lâu. Gớm không? Đó. Từ những lời tỏ tình ngọt ngào, những lời yêu đương có cánh, những cuộc hẹn hò đầy lãng mạn. Đó, cuối cùng sau khi hiểu ra được mới biết đây là những con người ảo, tình một đêm. Họ đến một cách chớp nhoáng, rồi họ ra đi, để lại cho mình những nỗi buồn man mác có khi đi theo suốt cả đời người. Cho nên quý vị thấy cái vấn đề mà trang mạng xã hội này nó có lợi ích khi chúng ta biết sử dụng nó trên tinh thần của một Phật tử có chánh kiến, chánh ngữ và chánh tư duy. Và ngược lại, rất nhiều kẻ ác độc muốn thỏa mãn đi những cái ái dục của mình, những khát khao của mình, mà sẵn sàng đưa những người khác vào những hoàn cảnh ngang trái bẻ bàng. Cho nên hễ Phật tử là nữ giới, chúng ta hãy cảnh giác những vấn đề này khi có con cái lớn. Và chính bản thân mình cũng cảnh giác. Tại có khi mình già rồi mình cũng vẫn sập bẫy tình. Bà già 60 mấy tuổi còn sập bẫy tình. Qua mạng Zalo, ta đọc cái tin đó ta mắc cười quá, trời ơi, phải thiếu nữ sập bẫy tình không? Nó bà già cũng sập bẫy tình.
Nhưng mà nó là một cái chuyện rất là thực tế trong cuộc sống, do chúng ta thiếu suy nghĩ. Nói thiếu suy nghĩ là nói cho vui vậy thôi, thực ra chúng ta cũng tham đắm ái nhiễm. Mà mình là Phật tử thì tại sao chúng ta cứ để cuộc sống mình nó trôi vào trong ái nhiễm nhiều như thế? Cho nên cái thứ nhất, thầy xin phép được thưa với lại quý vị, căn bản mình là Phật tử, mình phải ý thức về vấn đề ái dục. Mình không thả trôi mình theo ái dục thì mình sẽ không bị lừa vào trong cái bẫy tình này. Tại vì phụ nữ hay là phụ nam gì cũng vậy thôi, nghe một người nói ngọt vẫn thích hơn một người nói sẵn. Cho nên các vị dễ hiểu rằng tại sao mấy ông thích ăn phở hơn là ăn cơm nguội. Tại vì phở nó nóng, còn cơm nguội đó lạnh tanh lạnh ngắt, trời, nuốt nó không có qua khỏi cái cổ này, ngán quá. Mấy chị ở nhà cứ nói sẵn không à, nói gay gắt, chịu không chịu thôi, mệt quá. Trong khi ảnh vừa bước chân ra khỏi nhà thôi, cả khối tiên nữ đang vẫy chào, welcome. Cho nên đàn ông cũng thích nghe nó ngọt, chứ không phải là phụ nữ là yêu bằng tay không đâu. Nhiều người họ cứ quan điểm rằng là phụ nữ yêu bằng tay và đàn ông yêu bằng mắt. Thực chất tay và mắt đều là cơ quan mà tiếp nhận đối tượng bên ngoài mạnh nhất. Thấy không? Một cái con đười ươi thôi, tự nhiên tung lên con đười ươi đẹp trai, thế là các thiếu nữ ào ào đi tới đó chụp hình đười ươi. Trời ơi, nó không bình thường nữa. Quý vị đừng có suy nghĩ giống như xưa nay nữa nha, là phụ nữ yêu bằng tay, đàn ông yêu bằng mắt. Cả hai đối tượng nam nữ đều yêu bằng tay bằng mắt hết. Ai mà rủ rỉ rõ rẽ thỏ thẻ thù thầm thì đồ đó mà ngọt ra chết hết. Cho nên sức mạnh lớn nhất của vũ trụ này là sức mạnh của đối tượng nào quý vị? Đàn bà. Anh hùng tướng sói về ở ngoài chiến trận, cuối cùng về cũng là con mèo mướp nằm ngoan ngoãn trong lòng của phụ nữ thôi. Sức mạnh vĩ đại nhất vẫn là người đàn bà, người phụ nữ đó. Cuộc sống này nó có nhiều cái nó rất là lạ. Thầy có đọc một cái câu chuyện vui thôi. Tức là có một đạo sĩ đó tu ở trên núi. Ông ta tu rất là tốt, không có vướng bận gì tới bên ngoài nhiều. Nhưng mà thời gian rồi chuột nó bu lại nhiều quá, ông cũng phiền. Thế là ông đi xin con mèo về. Con mèo nó cũng hưởng sái cái tâm từ bi của ông, nó gặp chuột nó cười. Cho nên chuột không có sợ nó. Con mèo nó ăn chay, nó cũng thu cho ổng, đâu có bắt chuột. Nó gặp chuột rồi coi như là mình hòa bình. Rồi làm sao? Ở cuối cùng ổng phải đi xin sữa cho con mèo nó uống. Xin hoài phiền quá, cái ổng mới xin luôn con bò về để mà cho cung cấp sữa cho con mèo nó uống, để duy trì với nhau đời sống hòa bình. Rồi tới chừng có cái con bò thì phải có người chăn bò. Thế là phải xin cái ông chủ để cho luôn cái anh chàng chăn bò này. Trời ơi, hãy hát đi chàng chăn bò. Anh chàng này thì anh đâu có tu, cho nên anh trên núi anh đâu có chịu được. Anh khó chịu bứt rứt, cuối cùng cái ông đạo sĩ này không biết làm sao, chỉ có xin một sợi tóc của mỹ nhân mới cột chân được anh chàng chăn bò này ở lại trên núi. Đó, núi rừng ảnh buồn, ảnh chán, ảnh chịu không nổi, chỉ cần có một sợi tóc mỹ nhân, ảnh bằng lòng ở lại núi rừng. Chết không? Quý vị thấy nguy hiểm không? Vẫn là tai mắt thôi. Tai mắt của con người ta tác động thì sức mạnh không phải là của người nữ, cũng chẳng phải của người nam, mà là đối tượng bởi tham dục chúng ta bám vào. Đối tượng đó mà chúng ta khởi ái nhiễm với họ thì người đó trở thành người có quyền năng với mình. Quý vị thấy không? Có nhiều người nó ở nhà mình nói nó không nghe. Vậy mà ai đâu ngoài đường nói nó nghe, sai nó chạy có cờ à. Người kia đâu có nuôi nó bữa nào đâu, nhưng mà người đó rất là có quyền năng đối với nó, sai nó được hết. Thì quý vị phải hiểu lý do vì sao
là tại vì người đó đang là đối tượng mà sự ái nhiễm của người này đang bám vào. Cho nên người kia trở thành Thượng Đế và mình trở thành tôi mọi của Thượng Đế, thần dân của Thượng Đế. Và đó là lý do làm sao chúng ta hiểu được chúng ta vướng vào cạm bẫy của tình yêu. Khi người ta gặp mình, chẳng lẽ người ta đi nói những cái điều ngang trái trong cuộc sống? Người ta phải nói những cái đẹp, những cái hay, những cái ngọt mới có thể chiêu dụ được mình, thu hút được mình. Đương nhiên thôi. Tới khi ngỡ ngàng té ngửa ra mới biết được là họ là cái người chẳng ra gì, thì quý vị hiểu được cuộc sống này nó là như thế. Tại sao chúng ta không bình tĩnh để thấy được sự việc đó trước khi xảy ra những nỗi đắng cay của đời người? Cho nên chúng ta không nên dễ dãi trong tình cảm. Thầy nghĩ dễ dãi trong tình cảm sẽ dễ dàng sập vào bẫy tình. Đời người con gái chỉ một lần yêu thôi quý vị. Một khi mất người yêu rồi tan nát cuộc đời thôi. Chứ đâu có ai yêu 2-3 lần, có ai lên xe bông xe hoa hoài. Trời ơi kỳ lắm. Cuộc đời nó gian dở, nó ngang trái, rồi mình gặp người khác yêu thương mình hơn, mình cũng nương tựa họ. Nhưng mà nói gì nói chứ mình cũng cảm thấy ngượng ngượng khi mình gặp người quen. Vì mình cứ ngại là mình 2 lần đò. Phải không quý vị? Nó cũng có cảm thấy cái gì đó nó ngại. Dù cuộc sống bây giờ nó là chuyện bình thường, nhưng mà trên cái can thường đạo lý, chuyện đó chúng ta vẫn cảm thấy nó ngại. Cho nên tuyệt đối không có dễ dãi trong cái tình cảm của mình, thì sẽ không có dướng vào trong những cái cạm bẫy của tình cảm. Thật sự thầy thấy con người ta rất là dễ dãi trong tình cảm của mình. Ở cái xã hội này, ngay cả những em học sinh còn rất nhỏ, 13-14 tuổi thôi, nó đã có bề dày lịch sử về tình yêu. Cái anh nó làm thầy giáo, ảnh gọi điện cho thầy một cái buổi sáng nọ mà ảnh nói chuyện không có bình tĩnh. Ta hỏi có chuyện gì nói thầy nghe. Ảnh mới kể lại là ảnh đi dạy học mà ảnh bị bệnh, cho nên ảnh phải đi về. Ảnh không dạy tiếp nữa, ảnh về. Thì tình cờ ảnh đi ngang cái phòng con gái của ảnh thôi, nó mới học lớp 7 thôi. Ảnh thấy nó bề bộn quá, ảnh mới sắp xếp lại. Lâu rồi cũng không vô phòng con gái. Ảnh sắp xếp lại bàn học của con. Tình cờ ảnh lại thấy có quyển nhật ký. Trong quyển nhật ký đó ghi những người bạn tình của nó. Ảnh rụng rời tay chân, ảnh không nghĩ là đứa con gái ngoan của ảnh mỗi tối vẫn đi tụng kinh với ba mẹ ở chùa, nhưng mà đã có 16 người bạn tình. Nó ghi trong nhật ký rất là rõ. Và thậm chí các ông chạy xe ôm đưa nó đi học mỗi ngày cũng là một trong số 16 người đó. Ảnh bất ngờ quá, ảnh không biết làm sao. Ảnh gọi điện cho thầy, ảnh hỏi bây giờ con phải làm sao thầy? Con của con nó mới có 14 tuổi à. Thiệt thòi chắc chắn thuộc về nó. Mà một đứa con gái mới lớn mà nó mất đi cái thơ ngây của nó sống như thế thì nó sẽ không bao giờ có hạnh phúc trong hôn nhân sau này. Những người thanh niên tốt không bao giờ chọn nó. Tức là nó quá sành sỏi như thế, người ta sẽ không bao giờ chọn nó. Thầy nói cứ bình tĩnh, từ từ rồi cũng giải quyết được thôi. Mình mới thấy được giọt nước mắt của những người cha. Ảnh khóc trên điện thoại. Ảnh nói con không nghĩ là nhà của con nó lâm vào cái cảnh này. Không lẽ bây giờ đi quánh con mình? Chẳng lẽ đi tra tấn nó, nạt nó thôi, coi chừng nó cũng bỏ nhà nó đi. Nó đi theo mấy cái người đó thì khổ thuộc về ai? Thầy xin kể một chuyện thực tế như thế để minh chứng rằng cuộc sống hiện tại các em còn nhỏ, nó dễ dãi trong tình cảm. Đó cũng là lý do khiến cho nó rơi vào cạm bẫy của tình yêu.
Những người đàn ông lớn hơn quá dặn dạy kinh nghiệm, cho nên sẽ có rất nhiều chiêu thức để dụ dỗ nó qua những lời đường mật ngọt ngào, cũng bắt đầu từ cảm xúc của người mới lớn. Nó cũng từ ái nhiễm mà ra. Mình đâu có cấm đoán được trẻ con ở tuổi mới lớn, ở cái tuổi cập kê. Nhưng nếu như chúng ta sống nghiêm túc, chúng ta dạy con mình cũng nghiêm túc, chúng ta gần gũi với con cái của mình, chúng ta sẵn sàng chia sẻ, thì chắc chắn con cái của mình nó sẽ có nhiều thời gian với gia đình hơn. Ở đây quý vị thấy nó có một cái vấn đề khập khiễng là gia đình anh này rất là đạo đức, là Phật tử thuần thành. Tối nào vợ chồng với hai đứa con cũng đi tới chùa tụng kinh, một ngôi chùa cách nhà 5 phút đi bộ, ở quận 10 thôi. Vậy mà đứa con gái nó hư lúc nào không hay, anh không hề biết. Thì bây giờ trách ai? Trách cha mẹ à? Cha mẹ vẫn quan tâm con cái, vẫn để ý tới con cái mà. Nhưng mà nếp sống này nó sẽ không bình yên nữa. Quý vị thử đặt giả thuyết này nó là người con gái của mình ở trong gia đình mình, quý vị sẽ không yên đâu. Quý vị sẽ đau khổ, sẽ lo lắng rất nhiều về cái chuyện đứa con của mình trước những cạm bẫy này. Và thêm một yếu tố nữa, tại sao người ta dễ dàng rơi vào trong vấn đề tình cảm khi mà chưa biết rõ đối phương? Đó là dễ thương cảm. Tức là những người yếu lòng, dễ mềm lòng với người khác. Thì cái vấn đề này nó cũng sẽ đưa tới những cái vấn đề sai lầm khi chúng ta chọn bạn. Cái người đa sầu, đa cảm, dễ thương cảm người khác, đây là tâm lý chung của phụ nữ. Người phụ nữ có cá tính cách mấy, nếu như mình biết điểm yếu của họ, vẫn có thể mình nhận ra được người này sẽ rất dễ thương cảm, dù ở ngoài nói lời cứng rắn. Cái người mà bên ngoài thể hiện cá tính mạnh mẽ chừng nào, cứng rắn chừng nào, thực sự người đó dễ mềm lòng nhất. Hoàn toàn một thế giới ảo. Người tình cũng ảo. Làm quen ở trên mạng, chúng ta chỉ biết qua hình ảnh đó, làm sao chúng ta dám tin? Phải không quý vị? Vậy mà cũng cả khối người đi tin ở trên cái mạng đó, qua cái ảo đó. Cho nên mặt trái của các trang mạng xã hội này, có thể nói hàng ngày chúng ta đọc, chúng ta sẽ thương cảm biết bao nhiêu người. Mình phải đồng ý một điều, đó là Facebook hoặc là những cái trang mạng này là cái nơi chia sẻ tình cảm, gửi đến chúng ta những thông tin và những sự cảm thông hữu ích. Nhưng đồng thời phải hết sức cẩn trọng trong những mối quan hệ trên mạng xã hội. Những người bạn dễ dàng chỉ bằng một cái click chuột thôi, thì ta không thể nào lường được họ sẽ mang đến những bất ngờ tai hại như thế nào. Nhẹ thì tổn thương đến tinh thần, nặng hơn thì tổn thương về thể xác, thậm chí bị lừa đảo lợi dụng, và thậm chí còn có thể gây ra án mạng chết người. Không ít người chủ đích dùng trang mạng xã hội để tìm kiếm những đối tượng đáp ứng nhu cầu về tiền, về tình cho họ. Quý vị đọc báo quý vị thấy rồi. Cho nên phải cẩn thận. Chính vì lẽ đó, hôm nay thầy chỉ xin phép được thưa với lại quý vị một vài vấn đề nhỏ như sau. Trong vấn đề cạm bẫy của tình yêu đối với lại giới trẻ và ngay cả những người lớn, chúng ta tập suy nghĩ lại trước khi bắt đầu giao du với một ai đó được gọi là đặc biệt. Chứ đừng có chớp nhoáng cho rằng đó là một nửa kia của mình đang tìm. Đừng có vội vàng, mà chúng ta hãy bình tĩnh và tự hỏi lại liệu người đó có thật sự phù hợp với lại bản thân mình hay không. Trước tiên là chúng ta phải tự
tự hỏi lại bản thân của mình về cái nhu cầu này. Cái nhu cầu chọn bạn và kết bạn này, có thật sự đó là một nhu cầu đối với lại cuộc sống hiện tại của chúng ta hay không? Đương nhiên thầy là tu sĩ xuất gia, thầy không có quá cực đoan. Thầy hiểu các vị ở ngoài đời sống không tình yêu là chết mà biết thở. Tức là quý vị phải có bạn, nhưng mà chúng ta phải suy nghĩ lại xem chúng ta chọn bạn ở lúc này có phù hợp hay không. Và đặc biệt những người này là những người chúng ta quan tâm, và mình cũng đang nhận sự quan tâm đặc biệt của họ. Mỗi sáng có một tin nhắn chúc mừng, tặng hoa, gửi những lời chúc có cánh. Trời ơi, bỗng dưng mình thấy mình hạnh phúc yêu đời vô cùng, vì có anh ấy quá là hiểu mình. Đó, chết không? Có khó khăn gì, nó mất 15 giây thôi. Zalo, Zale gì đó, gửi hình, gửi bọng, gửi đóa hoa, gửi một lời chúc. Thế là cô nàng cảm thấy mình là người đặc biệt, cho nên anh ấy quan tâm như thế. Sáng mình thức dậy mình chụp ngay cái điện thoại, thấy bó hoa, trời ơi, mình có chết cũng được. Cạm bẫy là chỗ này, là chỗ khi chúng ta đón nhận sự quan tâm của người khác, thiếu chánh tư duy. Chúng ta không có phải là nghi ngờ họ, chúng ta nhận ở một góc độ của bạn bè. Trên tinh thần của người học Phật, chúng ta phải có chánh tư duy. Chúng ta phải suy nghĩ đúng đắn về mối quan hệ này, để chúng ta có tâm lý phản ứng kịp thời, hợp lý khi họ tỏ tình với mình, hay họ bày tỏ sự quan tâm của mình, thì mình mới không rơi vào cạm bẫy của tình cảm. Ở đây thầy chỉ nói góc độ của người Phật tử thôi. Tức là người có chánh niệm, người có chánh tư duy thì sẽ bớt khổ đau trong cách chúng ta chọn bạn, và chúng ta đang bắt đầu tiếp cận với là bạn. Mình cũng có thể hẹn hò qua mạng, hoặc là hẹn hò gì đó, nhưng mà chúng ta cứ xét lại thử coi mình có phù hợp không, có thực sự cần thiết không. Trời ơi, thầy thấy có nhiều người ngộ ghê, 50 mấy tuổi rồi, chit chat nhau trên Facebook, rồi đi hẹn đi hò. Hẹn hò vỡ lẽ ra bất ngờ ghê. Tức là bà mẹ đi vô quán kem đó, đứa con cũng vô quán kem đó, gặp mẹ, hai người gặp nhau làm ngơ, coi như không quen biết. Tới chừng về nhà, đứa con nói mẹ ha, bà mẹ mới nói không được nói, xìa cho 5 triệu. Quý vị thấy thất bại không? Tại chính bà mẹ đã tới hỏi thầy bây giờ con phải làm sao, con đã sai lầm rồi, con phản bội chồng, con hẹn hò và con cái của con nó đã biết, chồng con chưa biết, và con đã lấy tiền ra để con lắp lại cái chuyện này. Bây giờ con phải làm sao? Con có nên thành thật thưa với chồng con không? Con có nên công khai chuyện này không? Theo quý vị có nên công khai rồi thưa với chồng nhận lỗi không? Không, chồng mấy bà lắc đầu liền, không liền. Đó, như vậy tại sao mấy bà lại bắt mấy ông nói cho tôi nghe đi, ông quen với ai, con nhỏ đó ở đâu, ông nói đi, tôi nghe tôi biết rồi, thôi tôi không để ý tới nữa. Vậy mà bây giờ mấy bà lại lắc đầu rồi không. Thầy nghe cái cô đó đi tới chùa thầy, mà quý vị biết mấy ngày, hẹn mấy ngày mới gặp thầy. Thầy nghe thầy cũng bối rối, thầy cũng không biết làm sao. Thật sự cái chuyện này thầy khó có ý kiến lắm. Thầy chỉ nói một câu thôi là tốt nhất là nên sám hối. Sám hối cái nghiệp của mình đã tạo, và có điều kiện nào đó mình bù đắp cho chồng của mình, cho con của mình. Đàn ông ta cũng nhạy cảm lắm, bỗng dưng thấy vợ tốt đột xuất là tự nhiên ông biết ngay bà muốn cái gì đây. Cũng giống như quý vị thôi, phải không? Ông chồng buông tha rồi ông sống không đàng hoàng, tự nhiên bây giờ ông tốt cho mình, dễ sợ là tốt, muốn cái gì chiều cái nấy, chỗ ngọt liệm như đường phèn. Cha quỷ này có vấn đề là chắc chắn, phải không mấy anh? Đó, bỗng dưng tốt đột xuất là nó phải có vấn đề thôi. Trước giờ không tốt, tự nhiên bây giờ tốt là sao? Chuyện nó dễ hiểu lắm. Thầy chỉ khuyên như thế thôi, chứ thầy đâu có biết cái chuyện gia đình ta như thế nào. Mình xí vô, không ta nói mình nhiều chuyện đó.
Quý vị biết ngày hôm qua ở chùa thầy có một tín nữ tới xin làm công quả, mà vác thêm cái ba lô bằng cái bàn này, ba lô màu đỏ nữa. Đến xin công quả thì chưa có gặp thầy, gặp một cái em cư sĩ chùa. Cư sĩ nói chùa này sư phụ không có nhận nữ công quả đâu, thôi chờ gặp sư phụ đi. Thì gặp và thầy hỏi con xin làm công quả hay xin xuất gia. Thì cái cô đó cũng nói dạ con công quả, nếu có duyên thì con cũng xuất gia. Thầy nói như vậy thì nên chọn một cái chùa ni nào mà cái vị trụ trì làm cái vị đạo đức, mình có thể nương tựa đó mình tu tập. Thì con nói con xuất gia rồi, con của con cũng xuất gia nữa. Thầy hỏi chứ con của cô mấy tuổi? Con 2 tháng rưỡi tuổi trong bụng nè. Trời ơi, té ra bảo có bầu bà đi công quả. Thầy nghe thì thầy cũng không biết xử lý sao. Lần đầu tiên mới gặp phụ nữ mang thai xin làm công quả rồi xuất gia, lần đầu tiên mới gặp. Thầy thật sự thầy bối rối quý vị. Thầy suy nghĩ thoáng cái, thầy nói con ơi, cái này chắc là phải từ từ suy nghĩ lại. Tại vì con đi vô chùa công quả thì được rồi, nhưng mà tự nhiên mỗi ngày cái ba lô mỗi bự lên, như thế thì mấy sư cô sẽ mang tiếng. Tức là vô trong chùa mấy sư cô, rồi mấy sư cô sẽ mang tiếng, chùa mấy thầy là không nhận rồi. Nó tự nhiên người ta nói trời ơi, chùa bà sư cô nó tự nhiên có cái bà kia làm công quả thời gian cái bà có bầu rồi sao? Sư cô sẽ nói được. Thầy nói thôi đi về nhà sanh con đẻ cái đi, rồi xong xuôi rồi lớn một chút xíu công quả. Con nói thì con cứ công quả, chừng nào gần sanh cái con về nhà con sanh, rồi chừng nào con cái con lớn thì con dẫn hai mẹ con vô công quả tiếp rồi tu luôn. Thầy hỏi thực sự là con đang lâm vào hoàn cảnh nào mà đi vác cái bụng này vô chùa làm công quả vậy con? Té ra lầm lỡ, cũng vướng vào bẫy tình. Thì cái người đàn ông đó không có trách nhiệm. Người đàn ông đã có gia đình, nói là bắt cô này phải đi phá thai. Cô nói cô không chịu, cổ Phật tử, cô không có đi giết người, cô không giết con cổ. Cho nên cổ thấy cuộc đời này nó không có gì đáng tin nữa, thôi hai mẹ con đi tu luôn dù con chưa chào đời. Thầy mới giới thiệu tới một cái chùa ni. Thầy nói thôi tạm thời ở đó một vài ngày đi, rồi cứ trình bày với lại ni sư đó. Ni sư đó cảm thấy như thế nào đó, ni sư sẽ chỉ dạy thêm cho công quả thời gian bao lâu thì cứ ở đó. Rồi thôi chuyện khép lại. Nhưng quý vị thấy cuộc sống này đâu phải lúc nào chúng ta muốn là chúng ta được đâu, mà chúng ta dễ dãi trong tình cảm. Thì đây là một cái điểm yếu của mình để chúng ta bị khổ đau trong tình yêu. Khi yêu mình ai cũng nói là người ta yêu mình suốt đời, người ta chỉ có một mình thôi. Nhưng mà sau này mình mới biết là cái thằng quỷ đó nó nói câu này với 10 người rồi. Có người gật đầu rồi kìa. Thì quý vị thấy không? Cho nên tốt nhất khi chọn bạn, chúng ta phải chọn bạn trên nền tảng của một Phật tử biết suy nghĩ, tức là tránh tư duy, để xem mình thật sự có cần không. Đừng vội tin, thời gian sẽ trả lời tất cả. Và cái thứ hai là chúng ta đừng bao giờ tin vào những cái lời và những cách khoe khoang. Ai người ta cũng có thể nói tốt về họ được hết, nhưng điều đó chưa hẳn là sự thật đâu. Cho nên phải cẩn trọng với những thông tin, và đặc biệt tức là chúng ta quen biết ở trên mạng, những thông tin đó không có thật. Mình tự xưng mình là gì mà không được. Nói mà ở tù mà, phải không? Mình nói mình là bác sĩ cũng được, mình nói mình là giáo sư cũng được, mình nói mình nhà thiết kế thời trang cũng được, mình nói mình là diễn viên điện ảnh, hay là mình nói mình là tiếp viên hàng không gì cũng được hết trơn. Tại vì người kia đâu có rảnh đâu mà đi tìm hiểu mình. Tất cả đều là ảo. Cho nên những thông tin đó đừng vội tin. Và một điều mà cũng phải bắt đầu từ tránh tư duy của mình, đó là xem họ có hợp với mình không. Thật sự họ có hợp với mình thì mới đem tới hạnh phúc lâu dài cho mình. Còn không hợp với mình thì đâu có được. Mà hợp về cái gì? Thứ nhất, về nền tảng đạo đức.
về quan điểm đạo đức trong cuộc sống. Điều này rất là quan trọng. Chưa kể tới tôn giáo nữa, đạo này đạo kia. Bây giờ khi yêu nhau thì có thể được hết tất cả, nhưng mà khi về cưới nhau rồi lại khó khăn. Vấn đề hôn nhân dị giáo rất là quan trọng. Tâm lý chúng ta hay tìm hiểu người khác rất là cặn kẽ. Mình tìm hiểu cặn kẽ như thế để mình cảm thấy là mình phải nắm vững được thông tin và lý lịch của người đó. Nhưng xin thưa, người ta ngụy trang rất là khéo. Có nhiều người về sống với nhau, có con có cái rồi mới té ngửa ra người này đã có gia đình, có vợ con. Mình chỉ là kẻ đến sau thôi. Hạnh phúc không có trọn vẹn, may mắn không có mỉm cười với mình, trách ai? Trách ai ăn giấy bỏ bìa, khi thương thương dội, khi lìa lìa xa. Quý vị biết ăn giấy bỏ bìa là gì không? Cái cây giấy á, nó có cái trái đó ăn bỏ cái rìa ngoài ra. Thầy tưởng nó ăn giấy là ăn cuốn tập, hồi đó đọc tưởng nó ăn giấy. Cái cây giấy ăn giấy bỏ bìa. Rồi mình cứ trách người ta sao được. Rồi một đứa con có phải khổ không? Rồi cuối cùng mình nói mình bị lừa. Sao mình lừa được? Vẫn có sự đồng thuận của mình, sao gọi là lừa? Phải không quý vị? Cho nên ta thấy có nhiều cái vụ án mà nạn nhân là những trẻ em, những cô gái còn rất là trẻ, tuổi vị thành niên. Rồi tới khi tố cáo rồi bắt mấy người kia, cho rằng mấy người kia là hiếp hoặc là cưỡng hiếp thì kia vân vân. Nhưng mà khi mà đọc lại tình tiết thì thấy mấy cô này là mấy cô tình nguyện. Cô tình nguyện, cô đi tới ở nhà người ta mà, tới ở nhà người ta luôn. Rồi xong cuối cùng rồi cơm lành canh áo ngọt cái chạy về nhà cái thưa nó dụ dỗ con người ta. Kỳ vậy. Thì quý vị thấy khách quan thì mình nhận định vấn đề này cạm bẫy hay không, thực chất là do cái tâm của mình, do cái lòng ái nhiễm của mình. Khi mà nó dẫn chúng ta đi thì lập tức chúng ta sẽ bị tình yêu đó chi phối, tình yêu sét đánh. Nó dẫn mình đi thì từ ái nhiễm đó nó mới đưa tới những cảnh này cảnh kia cảnh nọ. Tới khi mà cảm thấy chán rồi, không cần nhau nữa, làm khổ nhau hay là phụ bạc với nhau thì mình mới cho rằng người kia lừa mình. Thì quý vị thấy ngay từ đầu mình phải hiểu được mình cần cái gì với những dòng suy nghĩ đó. Nếu không có chánh niệm của Phật giáo, chúng ta sẽ không nhận ra. Nếu không có chánh tư duy của Phật giáo, chúng ta cũng sẽ không kịp dừng lại trước những dòng suy nghĩ bởi ái dục chi phối. Cho nên cạm bẫy của cuộc đời nó mở ra trước mắt của chúng ta có nhiều thứ lắm quý vị. Mình không lường được. Mình đâu có lường được cái cuộc sống này như thế nào. Người nói mình thương với mình, yêu mình, chăm sóc mình, nhưng mà rồi một ngày kia họ cũng quay lưng lại, phũ phàng, phản bội. Ai lừa ai? Thật ra chúng ta thương ai chúng ta cũng thương hết lòng, chúng ta cũng thật lòng. Chỉ tiếc là người mà mình thương đó không thật với mình trách ai? Cho nên thầy nghĩ chưa yêu vẫn bình yên hơn là đã yêu và đang yêu. Phải không quý vị? Cho nên quý vị chưa có tình yêu đừng có dội ủ rũ buồn phiền vì sao mình trở thành hàng úng. Đừng có buồn, không có ế. Tại vì hàng úng hàng ế vẫn có giá của nó, và thật sự là nó vẫn bình yên, vẫn khỏe hơn. Nó bao nhiêu người đó nhào nhào yêu đó, xin thử hỏi coi mấy % được hạnh phúc hả quý vị? Ở trong đây đa phần là quý vị đã yêu rồi phải không? Đã có gia đình rồi. Bây giờ quý vị giơ tay cho thầy biết coi ai là người thực sự hạnh phúc trọn vẹn trong tình yêu. Không một cánh tay. Như vậy có nghĩa rằng là quý vị cảm thấy ngán lắm rồi phải không? Nhưng mà không dám nói, chẳng qua vì cuộc sống thôi, chứ nhiều khi cũng mệt mỏi lắm rồi. Phải không quý vị? Thầy tiếp xúc với lại những vị Phật tử trẻ
Và những vị Phật tử trung niên mà thành đạt được gọi là thành đạt từ sự nghiệp cho tới tình trường. Nhưng mà khi thầy hỏi thiệt, mấy người nói thưa thầy, chẳng qua chỉ vì trách nhiệm mà mình không có nói thôi, với con, với vợ, với chồng, chứ ngán lắm, mệt lắm, ăn không tối ngày đi năn nỉ. Nắng cũng giận, mưa cũng giận, mà trời không nắng không mưa cũng giận. Đó. Nó còn mệt vô cùng. Nhiều khi thấy vợ con thấy đáng yêu lắm, dễ thương lắm, nhưng mà có những lúc im lặng rất khủng khiếp. Những cái im lặng nó đến nghẹt thở, hỏi không trả lời, nói cái gì cũng không thèm trả lời. Cái đó là một cách tra tấn. Nó mệt, thầy nói vậy sao biết mệt, vậy sao không chấm dứt? Nó dứt gì được thầy, tại vì cũng có lúc thấy dễ thương. Đó quý vị thấy không? Cho nên thầy thấy chưa yêu đó thực chất nó không có phải là khủng khiếp giống như mình suy nghĩ đâu. Cho nên bạn đừng vội ủ rũ khi nữ thần tình yêu chưa gõ cửa. Các anh nhé, bạn độc thân không có gì là xấu hết, thậm chí còn mang đến nhiều điều lợi ích về tư tưởng, về sức khỏe, về tâm lý, và thậm chí về cả tài chính của mình nữa. Thầy có nói điều này cái mấy anh nói thầy chỉ có ở chùa thầy mới làm được thôi, chứ ở nhà không có làm được thầy ơi. Không yêu là mình không có tốn tiền, phải không quý vị? Trời, ở nhà nó ki kết tiền đồng tiền cắt, và tự nhiên tới khi yêu rồi nó xài bạc triệu không à. Đó, để ăn bữa ăn tốn mấy trăm ngàn, có 2 người thôi. Đó, em thích gì em kêu đi em, tới chừng tính tiền rồi anh méo mặt. Cho nên thầy nghĩ chưa yêu có khi nó lại là một lợi thế của mình đó nha quý vị. Thứ nhất là mình sở hữu một thân hình cân đối, quyến rũ. Thiệt nha quý vị, nghiên cứu khoa học đàng hoàng á, 62% những người mới yêu đều tăng cân trung bình 6 kg. Nguyên nhân chính là gì? Là ăn uống, là tẩm bổ. Khi yêu cái ta quan tâm với nhau, trời ơi anh thích cái này em thích cái kia, cứ đưa ăn bắt ăn, trời ăn riết rồi cái béo phì đó. Cho nên nửa đêm cũng đem tới cho mình ăn, không ăn nó giận, cho nên thôi ăn đi. Phải không mấy chị? Kèm theo đó là gì? Lười vận động. Ăn thì nhiều, yêu thì nhiều mà ít vận động. Cho nên cuối cùng nó cứ 1 tháng lên 2-3 ký đều đều vậy. Tưởng tượng năm lên mấy ký, ít nhất cũng 10 ký. Quý vị mua 10 ký thịt của một thúng đó, ép ra mỏng mỏng đắp lên người mà nó cũng dày ra 1 phần nữa chứ giỡn sao. Nó yêu đi. Cho nên thầy nghĩ không yêu thì mình vẫn giữ được cơ thể cân đối quyến rũ như xưa. Thầy có đọc một cái thông tin mà không biết có nên nói ở đây không? Tức là những người bị bệnh lây nhiễm, bệnh dịch đó, thường là những người đang yêu. Nhiễm bệnh qua nụ hôn. Xin lỗi thầy nói mấy cái này nó không hợp. Không hợp. Cho nên tốt nhất không yêu để sức khỏe mình được tốt. Cho nên không yêu, bình yên nhất. Quý vị thấy khi mình chưa yêu mình sẽ có bạn 4 phương trời. Khi yêu, phương trời đã thu nhỏ lại chỉ còn một lối, phải không? Lối vào nhà em thôi. Chỉ có lối vào nhà em thôi chứ không có lối nào nữa hết. Quý vị thấy không? Cho nên thầy nghĩ chưa yêu mình có nhiều bạn lắm, mình thích lắm đó. Rồi mình chưa yêu thì mình tiền rủng rỉnh đầy túi, độc lập về tài chính. Nó hẹn hò sẽ khiến cho mình rơi vào tình trạng là chảy tuổi, lụng băng. Thường là phải mua quà. Trước đây thì mình bình thường lắm, nhưng mà từ ngày có em rồi, ngày lễ tình nhân cũng phải có quà, rồi ngày 8 tháng 3 cũng có quà, rồi ngày sinh nhật của em cũng có quà, thậm chí sinh nhật của mẹ em cũng có quà. Phải không quý vị? Rồi kỷ niệm ngày quen nhau nữa cũng phải có quà. Trời ơi, kiểu này phá sản con ơi. Thôi khỏi. Tốt nhất mấy đứa con chấm dứt. Thầy có cực đoan quá không vậy? Có à?
Thầy nói rồi, thầy ở trong chùa mà thầy nhìn cuộc đời nó phiến diện lắm. Thầy chỉ nghĩ là tình yêu nó thăng hoa, nhưng mà đối với lại cuộc sống bây giờ người ta thực dụng quá, cho nên tình yêu nó đi kèm với tiền bạc. Anh nào có nhiều quà thì anh đó trở thành điểm sáng. Anh nào quà đẹp, hàng hiệu thì anh đó trở thành người yêu lý tưởng trong lòng em. Thế thôi. Cho nên tốt nhất không có người yêu thì không mắc bệnh cháy túi. Kính thưa tất cả quý vị Phật tử, thầy nãy giờ nói những cái chuyện bên lề xã hội với tính cách cá nhân thôi. Trở lại vấn đề cạm bẫy của cuộc sống về mặt tình cảm của con người, có thể nói đây là một cạm bẫy làm chúng ta tổn thương lâu nhất. Nhiều khi suốt cả cuộc đời rồi, chúng ta cũng không bao giờ quên được cái người làm chúng ta đau khổ. Chỉ khổ là chúng ta yêu họ, chúng ta thương họ. Khi họ lừa mình, họ làm tan nát cuộc đời, tan nát trái tim mình. Chuyện đã đi qua, nhưng mà nhớ lại chúng ta vẫn còn cảm thấy tổn thương. Cho nên cạm bẫy về danh lợi, về tiếng khen, nó là những cạm bẫy về mặt nổi bên ngoài trong cái sự nghiệp của mình. Nhưng về đời sống tình cảm thì cạm bẫy về tình yêu sẽ là một cạm bẫy đem cho chúng ta đi tới những cái thổn thức với vết thương lòng không bao giờ nguôi ngoai. Bởi vì người Phật tử mình luôn lấy từ bi để làm nền tảng trong hành xử. Nhưng không phải từ bi là trở nên dễ dãi. Không phải từ bi là chúng ta lại sống buông thả, cái kiểu mà tình cho không biếu không. Không phải như thế. Chúng ta thương tất cả mọi người dưới sự giám sát của lý trí, của tuệ giác. Và điều đó bắt buộc các bạn phải có chánh niệm. Có chánh niệm mình mới kiểm soát được tất cả những dòng suy nghĩ về ái nhiễm của mình, để mình mới không mắc vào các bẫy tình. Có những thứ tình cảm rất là trong sáng giữa những cặp vợ chồng với nhau. Tại vì họ không phải đến với nhau bằng xác thịt, mà họ đến với nhau bằng cái sự chia sẻ về tình người, và hơn hết là những người bạn đạo với nhau về tâm linh. Cho nên sống có lễ giáo, sống có tiết độ, và sống biết trân trọng với nhau, giữ gìn cho nhau. Một chuyện rất là bất ngờ. Bất ngờ mà tới mức mà mình nghĩ rằng nó chỉ là những cái chuyện như là khoan tưởng. Hai vợ chồng đều là những người làm những cái nghề rất là nghiêm túc. Đùng cái sức khỏe của người chồng xuống sức, và anh ta bị bệnh, bị cảm triền miên. Tới khi đi khám bệnh mới phát hiện mình bị HIV dương tính. Thì ảnh thắc mắc hoài. Ảnh là người đàn ông sống nghiêm túc, chỉ biết có vợ thôi chứ không có ra ngoài. Sau cuối cùng chị vợ mới thú nhận lỗi do chị một lần đi công tác xa một tuần lễ, và đã phải lòng với một người ở trong phái đoàn đó, và người đã mang bệnh, đem bệnh về lây cho chồng của mình. Quý vị biết, khi thầy tiếp chuyện với anh này, thầy hỏi vậy chứ rồi con có hối tiếc cho cuộc tình này không? Hối tiếc cho cái gia đình mà con đã chọn người bạn đời này không? Anh này trả lời dạ không thưa thầy. Người hối tiếc là người gây ra lỗi lầm. Con không có lỗi gì hết. Con chỉ tiếc là con không sống lâu để con nuôi dạy con của con tốt thôi.
Con không có gì phải hối tiếc hết. Chẳng qua chỉ là nghiệp. Không biết trong cuộc sống này có bao nhiêu người vĩ đại như người đàn ông này. Thầy nghĩ là hiếm lắm. Thường là đàn ông đi ra ngoài bậy bạ, rồi về nhà phải làm khổ lụy vợ con. Đằng này ngược lại. Anh mới nói bạn bè con đều rất là căm phẫn, và ngay cả mẹ vợ con cũng không chấp nhận chuyện này và buộc con phải ly hôn. Bà mẹ vợ tốt vậy đó, mày bỏ nó đi, tao cưới con khác cho mày. Anh cũng cười, anh nói con sida rồi ai lấy con mẹ. Thì bà mẹ mới nói ai biết mày sida, mày vẫn còn trẻ, mày vẫn còn phong độ mà. Phải nói thầy thán phục cái anh này, anh rất bình tĩnh. Thái độ bình tĩnh của anh chính là chìa khóa mở cửa hạnh phúc, dù anh đang bị vợ cấm xuân và đang rơi vào ngõ cụt của cuộc sống, đối diện với cái chết. Anh rất là bình tĩnh, cho nên mình mới thấy được hạnh phúc chính là ở tự tâm. Anh mới nói là hàng ngày con không phải đi làm nữa, tại con bệnh rồi. Con lại có thời gian nhiều hơn để con sống với bản thân của con. Con được tụng kinh nhiều hơn, con chăm sóc gia đình nhiều hơn. Nhưng mà thầy biết không, vợ con lại là cái người rai rất nhiều hơn. Khi con chăm sóc từng bữa ăn, chăm sóc áo quần, nhà cửa cho vợ cho con, thì vợ con lại cảm thấy có lỗi nhiều hơn. Tối nào cũng lại Phật sám hối. Con hiểu được sự thành tâm thành ý của vợ con, nhưng giá mà. Ảnh dừng lại ở đó. Ta hỏi giá mà cái gì? Giá mà vợ con không lạc lòng thì gia đình này không có rơi vào ngõ cụt. Con bằng lòng, con tha thứ. Có thể là con không có còn sức để mà giữ lại vợ con, hay là tình cảm không giống như người đàn ông kia, cho nên vợ con mới sa ngã như thế. Thầy nói tại sao con lại cố gắng để gượng ép con phải chấp nhận cái điều đó, để lòng của con đau khổ. Anh nói lúc đầu là con gượng ép, nhưng bây giờ thì con thanh thản. Lúc đầu con gượng ép là tại vì con không còn cách nào để chọn lựa. Chẳng lẽ ly hôn cũng sắp chết tới nơi rồi, thì vợ con cũng đã lầm lỡ rồi, thì cả hai vợ chồng bệnh hết chứ đâu phải con mình con đâu. Thì thôi, còn sống ngày nào cứ hãy trọn vẹn cho nhau. Lâu lắm phải mất mấy tháng con mới bình ổn được tâm lý của con. Thầy nghe mà thầy thấy ngưỡng mộ anh này vô cùng. Quý vị thấy đó, cuối cùng hạnh phúc vẫn không phải là điểm đích, quý vị thấy không? Mà nó là một quá trình để chúng ta đón nhận cuộc sống này trong từng ngày. Chứ chúng ta đi tới đích rồi nó không phải là hạnh phúc đâu quý vị. Chúng ta đặt ra mục đích của mình là phải được cái này, được cái kia, được người bạn đời này, được người bạn đời nọ, được sự nghiệp này, được sự nghiệp kia. Thực chất đó không phải là hạnh phúc, mà hạnh phúc là quá trình chúng ta gầy dựng lên những điều này, những điều kia, được tiếp nối bằng chính những tâm niệm thuần tịnh chân chánh của mình. Cảm nhận đó mới là hạnh phúc thật sự. Thầy học được một bài học quý giá từ nơi anh này. Ảnh bị cuộc đời bạc đãi và người vợ ảnh phản bội ảnh. Ảnh sắp sửa chết, mà ảnh rất lạc quan, rất yêu đời, và ảnh sống không bao giờ ảnh trách móc ai bất kỳ điều nào. Ảnh nói trước đây ảnh tốt với vợ ảnh, sau khi ảnh phát hiện ra bệnh, ảnh làm như thế rõ ràng là ảnh muốn dằn vặt vợ ảnh. Ảnh có ý đó, tức là không nặng lời, không một lời nào mà chăm sóc vợ tốt hơn. Một khi đã phát hiện ra bệnh, ảnh nói con có ý đó, con muốn dằn vặt vợ con bằng những cái cách sống như thế. Nhưng sau này con hiểu ra, con làm bình thường bằng cái tâm của con, chứ không phải là con ép con làm như thế để con dằn vặt vợ con, mà con tự nhiên con thấy chuyện đó cần phải làm. Vì mình còn sống ngày nào, hãy sống trọn vẹn cho nhau. Ảnh hay ghê. Lúc đó ảnh mới đọc lại cho thầy nghe cái câu mà thầy hay nhắc Phật tử: ngày nào có nhau, hãy cho nhau thật nhiều,
mai này mất nhau sớt chia chẳng được đâu. Đó, quý vị thấy, đó là một bài học lớn để mình có thể gây dựng được hạnh phúc cho mình trong cái cuộc sống này. Thì anh này rõ ràng anh có chánh niệm, anh mới hiểu ra được điều đó. Nếu không có chánh niệm, anh sẽ không đủ sức để đối diện. Bây giờ biểu anh niệm Phật niệm kiểu gì? Anh đâu có niệm Phật được. Khi anh phát hiện ra anh bệnh, khi anh thấy nhận ra được cái sự thật là lừa dối để đưa tới một cái kết cục mà nó bi đát như thế, anh đâu niệm Phật được. Nhưng mà ảnh lại phải niệm Phật, lại tụng kinh. Ảnh lại tỏ vẻ ra ảnh là cái người hoàn hảo vô cùng, một người đàn ông hoàn hảo. Chứ vợ ảnh thấy được rằng đó là một sai lầm không thể nào chuộc lại được trong cuộc sống này. Đối với vợ ảnh, ảnh cố tình ảnh làm người đàn ông tốt, mà vừa tốt về tinh thần, về vật chất, về đạo đức luôn, để cho vợ ảnh thấy là vợ ảnh sai lầm. Sau này ảnh không có gượng ép để cố tình làm nữa, mà ảnh nói làm là một chuyện bình thường. Anh nói con thấy chuyện này cần phải làm và bình thường, tại vì ít nhất đem tới sự bình thản cho con trong những năm tháng cuối đời. Cho nên quý vị thấy cuộc sống này ở đâu là cạm bẫy, chúng ta lường được không? Không lường được, nhất là về tình cảm. Chỉ có cách là mình tự giữ mình thôi. Đừng có dễ dãi, đừng có thả lỏng mình, buông trôi theo dục lạc. Cuộc sống này nó có nhiều điều rất là thú vị và có nhiều cái rất là đẹp. Chúng ta không có nên mà quá là cầu kỳ. Thầy có đọc một câu chuyện kể rằng có một nàng công chúa nọ bị bắt nhốt làm tù binh. Thì mọi người phản đối, và chính cái cô công chúa này cũng phản đối cái cách nhốt tù. Tại vì gông xiềng cổ bằng những cái sợi dây xích nó xét, nhốt cổ chỗ ẩm thấp. Tại đây là một cô công chúa xinh đẹp mà, chẳng qua chỉ phạm tội thôi. Thì lúc bấy giờ cái vị vua đó mới ra cái lệnh là thay đổi cách nhốt cổ. Theo lẽ trong ngục tối thì giờ nhốt cổ trong một cái căn nhà đẹp, và theo lẽ gông cùm cổ bằng cái xiềng xích nó gỉ sét, thì bây giờ gông cổ lại bằng một cái cùm bằng ngọc. Cái cùm bằng ngọc nó đẹp lắm. Thế là cô công chúa này thích, và mọi người mát dạ rằng công chúa yêu quý cô ta không bị bạc đãi, gông cùm bằng ngọc, ở lầu son gác tía. Nhưng đời của công chúa vẫn là đời của kiếp tù. Thì quý vị nghĩ xem, không khéo chúng ta cũng giống cô công chúa này, chấp nhận trở thành tù nhân của gông cùm ái tình. Nó được trang điểm rất là đẹp, nó được ngụy trang rất là đẹp, gông cùm như bằng ngọc vậy đó. Chúng ta thấy chúng ta mới thích, phải không quý vị? Chứ chúng ta thấy nó là gỉ sét, chúng ta thấy nó hôi thối, chúng ta thấy nó dơ bẩn, chúng ta đâu có nhào vô. Cho nên người có chánh kiến, người có chánh niệm mới kịp nhận ra những thứ ảo, những cuộc tình ảo, những mối tình ảo, những cảm giác ảo, những xúc giác ảo. Nó là những gông cùm bằng ngọc đang dần khép chặt đời ta. Có một vị thiền sư nọ đi qua đò. Thì bến đò đó rất đông khách, vì cô lái đò vừa trẻ vừa đẹp, vừa bậc thiệp dễ thương. tay cô thoăn thoắt chèo, nụ cười luôn tỏ rạng, cho nên khách nào cũng thích đi đò của cô, đặc biệt là nam nhân. Thì vị thiền sư này đi trên chiếc đò đó qua sông. Tiền đò phí là 1 đồng. Thì khách đi qua trước khi đi lên đều để lại 1 đồng tiền cho cô này. Khi cô đứng cầm cái sợi dây thuyền, dây đò để giữ lại cho đò không có dạt ra, thì khách đi qua bỏ 1 đồng. Nhưng mà tới vị thiền sư này thì cô lái đò cô nói ngài phải 2 đồng. Tại ông thiền sư mới ngạc nhiên, mới nhìn cô gái đó. Thì cô này cô nói 1 đồng tiền đò và 1 đồng tiền nhìn. Tại ông này ông nhìn,
Cô này có chợ đò chứ cô bắt gặp được cái ánh mắt của ông thầy này nhìn cổ, cho nên cổ nói 1 đồng tiền đò và 1 đồng tiền nhìn. Ông này ông tức quá, ông không thèm cãi gì hết. 2 đồng cho mày luôn. Tới bận về, ông thầy này rút kinh nghiệm mày, không thèm nhìn, cúi gằm mặt xuống. Khi mà đưa tới bến đò lên, ta cũng trả 1 đồng. Tới ông này, cô này cô nói 4 đồng. Ổng nhíu mày là ổng nhìn. Cô nói đơn giản, tiền tăng gấp đôi. Bận đi là tại vì thầy không nhìn bằng mắt, mà thầy nhìn bằng con tim. Tức là thầy đã đưa hình ảnh của tôi vào ở trong tim của thầy. Thầy không có nhìn ở ngoài nữa, mà thầy nhớ trong lòng. Cho nên tiền đò gấp đôi, 4 đồng. Ông này ông bực mình quá, mà tại sao lại có cái chuyện mà nó ngang trái như vậy, nó kỳ cục vậy. Cái cô này nói đâu có gì đâu, hãy nhìn là trả tiền, nhìn ngoài trả tiền ít, nhìn trong tâm trả tiền nhiều, thế thôi. Giờ trả không? Không trả tăng nữa à? Ông này không trả 4 đồng đi luôn cho rồi. Thì quý vị thấy, thực ra một cuộc tình nó sẽ rất là đẹp nếu chúng ta có chánh kiến và chánh tư duy. Thầy sẽ nhắc lại điều này. Nếu không nó sẽ trở thành bẫy tình. Vì sao? Vì đó là những điều mà nó lưu lại trong tâm của mình trên 2 phương diện. Thứ nhất, nó là khổ. Thứ hai, nó là vui. Khổ thọ, tức là những điều chúng ta đón nhận không như ý, gọi là khổ thọ. Và chúng ta vui, đó là lạc thọ, là những điều chúng ta đón nhận như ý. Nhưng thưa với lại quý vị, ở bất kỳ cuộc tình nào, vui đó rồi cũng sẽ khổ đó. Khổ đó nó sẽ bắt đầu cho những cái khổ khác. Cho nên phải kiểm soát được cái cảm xúc của mình trước khi chúng ta bắt đầu ký hợp đồng với một anh chàng nào đó hay một cô nàng nào đó, trên tinh thần chánh kiến và chánh tư duy của đạo Phật. Để cuộc tình này có tan, chúng ta cũng không trách ai hết, phải không quý vị? Mình hiểu là nhân duyên thôi, cho nên không ai lừa ai, cũng không ai làm khổ ai. Chỉ suy nghĩ rằng do chúng ta quá tham chấp, quá ái nhiễm, quá chiếm hữu, cho nên chúng ta khổ đau thôi quý vị. Có một Phật tử gửi cho thầy một cái bài thơ. Bài thơ tên là Tóc Xưa. Quý vị đọc bài thơ này chưa? Hả? Bài thơ này là một câu chuyện của một người đàn ông. Người đàn ông đó cũng là tác giả của bài thơ này. Khi đọc xong thầy mới thấy hóa ra đàn ông có nhiều người rất là chung tình, không quá nhạt nhẽo, không phải thiếu chiều sâu nội tâm, thiếu thủy chung, cũng giống như phụ nữ xưa nay bị bạc đãi rồi luôn nghĩ về họ. Thì chắc chắn cũng có những người đàn ông sống nó không có sâu lắng, nhưng mà thật sự có những người đàn ông sống rất sâu sắc, như là tác giả của bài thơ này. Vợ của anh bị ung thư. Thì trong lúc cái người vợ này đang hóa trị thì bị rụng tóc. Tóc nó bị rụng do hóa chất rồi xạ trị, tóc rụng nhiều. Thì ngày nào anh cũng phải đi vòng vòng ở trong nhà để nhặt lấy từng sợi tóc của vợ.